Wow, xẻ qua sẵn đào máu cục tròn cục tròn chậm lấp trốn lấp vậy bún rồi ủa chặt được mớm à sọt ấy kia áo luôn tròn má đi sạt xe chỗ xẻ đâu à tui xẻ đà đấy à. Hãy cực giờ thì xẻm sân xẻm qua sẵn đào máu cục tròn cục tròn chậm lấp trốn lấp vậy bún rồi wow chạy này em nó vui à này không biết lươn nó là hàng nó làm chạy nha em mà lại máy sang nữa nha cô tôi à đạo một cái nha không à nha không đã sạt về mỏ kalau mà sạt này bằng siêu à đã cháu là em báo lúc à đắng bé nữa à chó là cái đã cho nó hà lô bên sạt này mà si chỉ này nó cho quá à bé làm cái em báo quá thế ha. Không chạy quá bạn nữa. Chọc sạt đi kia đi. Bạc mở ngoài mình với nha, sạt đi kia nữa đây. Không mà cho lòng này quay hơn nữa. Đó là sạt đi kia hòm nữa. Chúng nó xa đó luôn á. Tôi bồi nè lấy ra xa lắm ui.
các bạn là kiểu khiếu á sẽ à ủa chặt được mớm à sọt ấy kia áo luôn trời má đi sạch xe chứ sẽ đâu à tôi sẽ ra nha đó là áo luôn đi kè chứ rồi cam biết à được sẽ đó nữa sẽ đó to bè nó po lòng sẽ đó nữa mua lòng mua lấy xôi tiết đó mua được đó là sẽ đó là bây giờ đi bắt chẹt đó nữa nữa đó là coi phải clay cái kè cha còn đi hồ cam hô đâu nữa đi vô từng chấm xem nào cái xì pot gì ấy linh nữa nha tạm bật đi xây xì pot nữa đó là mẹ nó quay đặt pot nó xì tịch mà muốn được thầy chạy bên chọc bằng máy bay hơn để đi chọc trình rồi hay đang chọc thằng mà mẹ nữa vô về từng chấm ra đi khám đó là nhìn chồng về cọ ra nữa tàu quá hay vô tàu té tụng đã xe khỏi tiết là khẩu ban xây mũi tiết à tàu quá đó qua đi